thì cái chân ông mạnh, ông không cần dùng cái gậy nữa. Okay. And so he was impressed with meditation, and that's the easy part. Cái là chuyện dễ, because he loved to meditate. It's meditation gives you the kind of peace of mind that other things, worldly things cannot do. Cái thiền nó cho cái sự thanh tịnh của cái tâm nó lắng xuống, an lạc, và những cái thú vui khác không cho được. And now he wants to learn about Buddhism. Bây giờ muốn học về Phật giáo. What for? Để làm cái gì? I'm curious. Really, it's a good thing, by the way. Coming from a monk, of course. But why would you want to learn about Buddhism? I'm curious. And why did they recommend that you come here on Sunday morning and stand out like a sore thumb? Uh-huh. Mm-hmm. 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 And Buddhism gives me something different that Christianity doesn't. Mm-hmm. In Buddhism, very simple, Mm-hmm. very careful, Mm-hmm. which is part of the life. And it also is very positive. Mm-hmm. Mm-hmm. Can I translate that? That's pretty important. Glad to share it with us. Thế mới hỏi ông là tại sao ông muốn học tìm hiểu thêm về Phật giáo, là sẽ để làm cái gì? Thì ông nói á, là ông cả đời ông muốn tìm hiểu, muốn học hỏi. Thì ông tới đây thì ông thấy là cái Phật giáo nó có cái lạ mà công chúa bên Thiên Chúa giáo họ không có. Và chẳng hạn như ông thấy là có một cái sự an lạc mà của cái nội tâm, và bên Thiên Chúa giáo không có cái pháp nào như vậy. Nhất là cái Phật giáo này cho phép ông có một cái nhìn nó lạc quan hơn. Chẳng hạn như theo tôi hiểu bên Thiên Chúa giáo, người ta nói là cái gì là tội lỗi nhiều, thành phải người rất là xấu xa, thành ra phải sám hối này đó. Còn bên Phật giáo mình nói là cái gì là Phật. So that's very good. And what else? And what else? Uh-huh. Mọi người đây rất là vui vẻ, cởi mở, giúp đỡ ông nhiều. Uh-huh. 74 tuổi mà thấy một cái vấn đề về cái môn tìm hiểu một cái vấn đề mới như Phật giáo. Đang rất là thích thú, tới trường thích thú, toàn mọi người rất là vui vẻ đối với ông. Okay. That's what our practice of Buddhism is about. Đây là cái đặc điểm của cái chùa của chúng ta. See, we are practicing what is called Mahayana. Chúng ta đang tu cái pháp Đại thừa, which is a Chinese by origin, because it was brought in the 1960s from my late master Venerable HsuanHua, whose picture is right behind me. Đây là cái pháp chúng ta đang tu là của ngài Tiên Hóa, và chánh pháp là ngài Tiên Hóa đem qua xứ Mỹ này từ Trung Hoa từ lúc 1960 mấy. And before that, Buddhism existed in the US. Trước đó thì Phật giáo có mặt ở đây rồi, but not to the level of breadth and depth
that he brought with him. Nhưng điều nó không có cái chiều sâu và chiều rộng như là nền của Ngài Tiến Hóa. For example, before we had meditation, we also had meditation. Trước đó khi Ngài qua đó, thì cái xứ này đã có thiền, meditation from Hinayana, có thiền của bên Nguyên Thủy. You know, Hinayana is the monks that wear orange. Okay, one piece of cloth usually they wrap around themselves. We Chinese people, we wear differently. We wear robes and sash. They wear one piece of cloth and so they practice. They're very strong in meditation. Bên Nguyên Thủy họ rất là giỏi về cái thiền, because that's their primary form of practice. Bên Nguyên Thủy người ta chú trọng về cái thiền hơn. Okay, because they realize there's a very quick way to open your wisdom. Vì đó là một cái phương pháp mà mở cái huệ lệ nhất. Okay, and there is also the Japanese form of meditation called Zen. Rồi có cái thiền khác bên Phật giáo là của người Nhật, của Zen. Okay, and there's also Chan as well, cũng có cái thiền của Đại thừa. But the difference is that cái khác biệt là như vậy. The Chan he brought to the U.S., cái thiền mà Ngài Tiến Hóa đem lại cái xứ Mỹ này, is the Chan of becoming a Buddha. Là cái thiền để thành Phật. Okay. Cái pháp mà cái Ngài Tiến Hóa truyền cho chúng ta tu đó là cái pháp để thành Phật. The Dharma, what he teaches is about us becoming the same as the Buddha and nothing less. Cái pháp mà chánh pháp là dạy quý vị phải nên trở thành Phật, không nên cái gì mà thấp hơn Phật quả là không xứng đáng. Okay, and not only that, and that's the direction he set for this practice. Nên đó cái khuynh hướng, cái đường hướng mà chúng ta đi. And along with that, there is a set of methodology on how to get there. Và theo đó, kèm theo đó là một cái pháp môn, những cái pháp môn của chánh pháp để đạt tới cái Phật quả. That's the first time it was ever happened in this country. Lần đầu tiên nó xảy ra trong xứ Mỹ này. Okay? Because he's very direct about it. Ngài rất là thẳng thắn. He says that I will teach you about the essence, the highest level of Buddhist theory. Ngài truyền về cái giáo lý mà cao nhất. Hi Vicky, come in. Giáo lý mà cao nhất của Phật giáo. It is contained in the Avatamsaka Sutra. Đó là cái giáo lý của Kinh Hoa Nghiêm. Okay, and then the Avatamsaka Sutra is one of the most profound teachings of Buddhism. Là cái Kinh Hoa Nghiêm đó là cái kinh mà nó có những cái giáo lý mà cao siêu của Phật giáo. And it describes the state, the characteristics of Buddhahood. Cái kinh đó nó mô tả cái cảnh giới của Phật, cái tướng của Phật. The marks of the Buddhas. Okay, and because of that, very few monks before him was able to explain it, was able to understand it, let alone explain it. Vì cái giáo lý nó cao siêu quá, thành trước khi Ngài Tiến Hóa tới xứ Mỹ này, không có vị sư nào mà giảng Kinh Hoa Nghiêm, mà hiểu Kinh Hoa Nghiêm để có thể giảng Kinh Hoa Nghiêm. You realize that? Very few monks in the world actually are able to explain the Flower Adornment Sutra. Rất ít người sư trên thế gian này có thể giảng được cái Kinh Hoa Nghiêm này. Very, very few. Okay, because it talks about
things of the Buddhas and Bodhisattvas, tại vì nó mô tả cảnh giới của Phật, mô tả cảnh giới của Bồ Tát. Ok, thành ra nói mà không hiểu là nói tầm bậy, là sẽ phạm tội với chư Phật Bồ Tát. So if you explain it and you don't understand the state, you state things wrong, then you create offenses against the Buddhas and against the Bodhisattvas, as well as against the Dharma. Okay, so that's why very few monks dare explain the Avanataka Sutra. Bởi vì lúc trước khi mà Ngài Tuyên Hóa tới đó, xứ Mỹ này không ai mà dám giảng kinh Hoa Nghiêm này. In fact, in China, ngay bên Trung Hoa cũng vậy. Very few monks could explain this sutra. Ngay bên Trung Hoa lục địa, đại địa, lục địa cũng không có bao nhiêu người thầy mà dám giảng kinh Hoa Nghiêm này. Okay, and he explained it in a way that is so simple. Ngài giảng một cách rất là dùng những danh từ rất là giản dị. That is such a pleasure to listen to it. Nghe dễ hiểu mà rất là thích thú. Okay, that's the first. His style of explanation, this depth explanation, cách Ngài giảng, cái chiều sâu của cái lời giảng của Ngài, quý vị không thể tưởng tượng. It's incredible. Okay, along with it, he also explained the HsuanHua Sutra. Ngài cũng giảng thêm kinh Lăng Nghiêm, which is the Bible for Buddhist meditation. Đó, kinh Lăng Nghiêm là cái kinh mà cẩm nang của thiền tông chánh pháp bên Đại thừa chúng ta. If you want to understand and research about chant, you have to research the HsuanHua Sutra. Quý vị muốn nghiên cứu về thiền tông Đại thừa thì phải nghiên cứu kinh Hoa Nghiêm, kinh Lăng Nghiêm, xin lỗi. It describes the highest form, the strongest form of samadhi called the HsuanHua Samadhi. Tại trong cái kinh đó là kinh đó giảng về cái thiền và giảng về cái định của Lăng Nghiêm, là cái định mà mạnh nhất của thế gian này. It's the strongest form of samadhi in this universe. I repeat, cái định Lăng Nghiêm là cái định mà mạnh nhất của cái thế gian, của cái pháp giới này. There's nothing stronger. And that's why that samadhi can vanquish and subdue the demons. Nhờ như vậy, cái định Hoa Nghiêm này mới có thể chinh phục và chế phục được mấy tù ma. Okay? Just to give you an explanation of a cursory explanation of the breadth and depth of his teaching. Để giảng sơ sơ cho quý vị biết cái pháp của Ngài Tuyên Hóa nó rộng và nó sâu đến chừng nào. Okay? That's a theory, and there's a lot more. He taught, Ngài dạy rất là nhiều. He taught all 5 schools of Buddhism. Cái pháp của Ngài nó bao gồm 5 cái tông phái, ngũ tông phái của Đại thừa người Hoa. The Chinese Mahayana can be divided into 5 schools. Okay, cái Đại thừa của người Trung Hoa đó, khi mà truyền được từ Ấn Độ qua Phật, từ Ấn Độ Phật giáo Đại thừa mà được truyền từ Ấn Độ qua Trung Hoa đó, thì được có thể cuối cùng chia ra 5 cái tông phái. There's meditation or chant, một cái là thiền. There's tantric, có phải tông phái là mật tống. There's also Pure Land, có tông phái là tịnh độ. And there's also teachings. Thứ tư là giáo. Teaching meaning they explain sutras, shastras, tức là giáo là giảng về giáo lý, okay, giảng kinh, giảng luận. And finally, there's the Vinaya or rules of morality. Và cuối cùng thứ 5 là cái luật tông. Luật tông là dạy về cái giới luật. Okay, so he brought all 5 schools to the U.S. Ngài đem 5 cái tông phái qua xứ Mỹ này. That's the first time it ever happened. Lần đầu tiên mới xảy ra như vậy. It's the first time the monk is able to master all 5 schools. Lần đầu tiên có một cái vị sư, okay, với xác thịt, a monk in a human form, human body, is able to master all 5 schools. Một cái vị tăng này đã thâm nhập được 5 cái tông phái này của Phật giáo.
First time the history of recent history of Buddhism. Okay? That's how significant it is. Nó quan trọng cái đồ như vậy. Because he understood, as far as I know, he is the highest level of Chan master that I ever encountered. Thì theo thầy thấy cái trình độ của thiền Ngài Tiến Hóa là các bạn thầy cho thấy được. Even his disciples are nowhere near his level. Ngay đệ tử của Ngài không có tới gần Ngài rồi. Chan skill level is so advanced. Cái thiền của Ngài nó quá cao đấy. It's incredible. Okay? His tantric skills are also incredible. Cái mật tông của Ngài không thể tưởng tượng được. Okay? He brought, for example, he became enlightened through practicing the Great Compassion Mantra. Ngài đắc đạo là nhờ tu cái chú Đại Bi. So though you are practicing the Great Compassion Mantra, you can also become enlightened just like him as well. You have hope after all. Những cái người mà đang trì cái chú Đại Bi đó là quý vị cũng đang ở không có cái cơ hội đắc đạo như Ngài Tiến Hóa. Okay? And not only that, did he become enlightened because of the Great Compassion Mantra? Không phải Ngài đắc đạo nhờ cái chú Đại Bi. But he also brought back the 42 hands and eyes. Ra không như vậy, Ngài còn đem lại cái pháp 42 thủ nhãn. Okay, which was before him was lost. The transmission was discontinued. Trước khi mà Ngài Tiến Hóa đem cái pháp thủ nhãn nó lại đó, thì cái pháp thủ nhãn này đã thất truyền. It's no longer available. It was not available in the human realm. Trong cái cõi nhân gian này, cái pháp thủ nhãn nó được bị thất truyền. Okay, and so he brought it back and gave transmission only in the U.S. Ngài tu cái pháp là mấy chục năm trời. He practiced it for around 40 years, 50 years, and he brought it to the U.S. Tu mấy chục năm trời mà không có truyền cho ai. Lúc qua xứ Mỹ mới truyền lại cho xứ Mỹ nữa thôi. He only gave transmission in the U.S. Okay, only so that's why the tradition continues. We only transmit the hands and eyes in the U.S., nowhere else. Vì theo cái truyền thống đó, từ khi mà Ngài Tiến Hóa biểu thầy đi truyền lại thì thầy chỉ truyền xứ Mỹ này, không có truyền cho ai, không có truyền ngoài xứ Mỹ này. Okay, they have to come to the U.S. to receive transmission. That's the case. All right. And as far as Tantric Dharma is one of the most powerful Dharma. Theo thầy biết, cái thủ nhãn là một cái pháp mà mạnh nhất. It's only second to the HsuanHua Dharma. Nó chỉ thua cái pháp chú Lăng Nghiêm thôi. Okay. So far so good. By the way, the HsuanHua hands and eyes is not available in this. Is not being transmitted right now. Hiện bây giờ cái thủ nhãn, cái thủ nhãn tương đương cái thủ nhãn của bên chú Lăng Nghiêm không được truyền. Không ai tu, không ai luyện. So it's not being practiced right now as far as I know. So we are practicing so his disciple, Master HsuanHua's disciple, his lineage are practicing one of the most powerful tantric dharmas there is, as far as I know. Again, it's just my personal opinion. Theo thầy biết là cái thủ nhãn mà theo chú Đại Bi đó là một cái pháp mà mạnh nhất mà có thể có bây giờ. Okay. Theo cái cách hiểu biết rất thiển cận của thầy biết như vậy thôi. Okay, so then he also taught the Pure Land, và ngài cũng truyền cái trình độ nữa. The Pure Land is the Dharma where people aspire for rebirth to another world after they die. Cái pháp thủ nhãn là cái pháp, cái trình độ là cái pháp mà giúp những cái người đắc vãng sanh sau khi sau khi mà chết kiếp sau. So the Chan and the Tantric Dharma là cái thiền tông và cái mật tông là cái pháp để đắc giác ngộ kiếp này. Is in order to attain enlightenment this lifetime. The Pure Land is attain enlightenment mostly
next lifetime. Thì cái tịnh độ tông á, là cái pháp có thể nói là chú trọng là đắc vãng sanh để mà được thành Phật kiếp sau. Is it clear? Okay, that's a difference. Okay, so to give you an example, why Pure Land is so important. Cho quý vị biết cái tịnh độ sao nó quan trọng như vậy. When the Buddha is in the world, lúc mà Phật mà còn tại thế đó, there's a group of Brahmins, có một cái nhóm Bà La Môn tới. They came, they're very elderly Brahmins, có mấy cái vị trưởng lão bên Bà La Môn rất là già nua tới thăm Phật. They came to pay the Buddha a visit. Okay, they greeted him and they sat to the side. Gặp Đức Phật, trong chào Đức Phật xong rồi ngồi xuống bên cạnh. And they asked, they said, Gautama, we're here in order to ask you a few things. Chúng tôi xin tới thỉnh giáo Phật một vài chuyện. And the Buddha says, yes, please go ahead and ask. Phật hỏi muốn biết cái gì? He says, we are now 120 years old. Chúng tôi đã 120 tuổi rồi. And we've done nothing remarkable our entire life. Mà chúng tôi nhìn lại cuộc đời mới thấy không làm cái gì mà xứng đáng với cả, làm gì đáng phục. We've done nothing important enough, không làm cái gì mà xứng, không cái gì quan trọng. So that now get older, bởi vì chúng tôi già rồi, we have this fear that we cannot resolve. Bây giờ già bắt đầu thấy tâm nó nao núng lo sợ. Okay, so what are we to do to alleviate these fears? Then ông Cồ Đàm có cái pháp gì để giúp chúng tôi bớt cái sự lo sợ này không? Okay, looking at all of you present today, mấy người quý vị tới ngày hôm nay, I notice that none of you is 120 years old yet. Thầy để ý thấy quý vị chưa ai tới 120 tuổi. Am I correct? Yes? Thank you. Ông cụ sau đó mấy tuổi? Mấy tuổi rồi ông cụ? 70. 80. The young man back there is 80 years old. Vẫn còn trẻ hơn cái bà cụ kia. He's still younger than the young lady. Okay, so you are considered young among our people. Okay, anh ông già da trắng này 70 tuổi là còn quá trẻ, còn trẻ măng, còn con nít. So think about it. These are religious people in India. Đó là những cái vị Bà La Môn, là những cái vị trưởng lão bên cái đạo Bà La Môn bên Ấn Độ thời đó. And they live a full life, sống một đời đầy đủ, đầy đặn. Mà tới lúc 120 tuổi rồi mới bắt đầu mới thấy là lo sợ, biết sợ sệt. Now they get older and now they become afraid. This fear arises in them. What now? What we're gonna do? Làm gì bây giờ? So I ask you to be the Buddha for a moment. Và hỏi cái vị làm Phật một giây phút này. How would you answer these 100 or 20-year-old men who are terrified of the future? And thầy hỏi cái vị đứng cái địa vị của Phật có thể khuyên những ông cụ mà 120 tuổi này, ông 120 tuổi Bà La Môn này, họ đang sợ vì không biết tương lai nó chuyện gì xảy ra cho mình. What would you tell them? Cái vị cho nói họ cái gì bây giờ? Where can I find shelter? Làm sao họ tìm cái chỗ để mà ẩn núp, để mà được che chở bây giờ? Yes. Go to the Pure Land. Đi vãng sanh. Excellent. Nhìn thấy không? Don't be like them. Thì cái chuyện này cho quý vị nhớ, đừng có quên, đừng có làm cái lỗi lầm như những cái người này suốt đời vui chơi. Như cô Kim Điền này, nói tôi còn trẻ măng, tôi còn nhất 60 năm nữa. Kim Điền, she says, I'm still young. I still have another 60 years to go.
You don't have to worry about death. Tôi nói là 60 năm rồi tôi mới lo về cái chuyện chết. And the young man here, the young white person here says, I have another 50 years at least. Ông da trắng này cũng vậy, tôi chỉ còn 50 năm nữa mới lo cái chuyện này. And these young people back there, another 40 years. Mà cụ sau kia, ông cụ sau kia 40 năm nữa mới lo. Okay. When you get to that stage that you say, wow, what did I do? Lúc đó rồi quý vị biết, trời đất ơi, mình làm gì cùng cuộc đời mình, không có cái gì nó xứng đáng, không có cái gì mà nó giúp cho mình không còn sợ cái tương lai của mình nữa. What did I do my entire life that alleviate my fears of the future? What's going to happen to me? And that's what the Pure Land Dharma is about. Đó cái pháp của tịnh độ. And you know what the Buddha said? Biết Đức Phật trả lời sao? Anyone? He's Indian. He doesn't know about Pure Land Buddhism. Hồi đó chưa có tịnh độ. What to do? When those Brahmins came and saw the Buddha has not taught the Pure Land Dharma yet. Hồi đó Đức Phật chưa giảng cái pháp môn tịnh độ. Because he hasn't asked Shariputra to ask him about the Pure Land Dharma. Therefore, tại vì hồi đó cái pháp môn tịnh độ không ai biết hết á. Later he had to tell his disciple, ask me to teach you about the Pure Land Dharma door. So Shariputra, the wisest of his disciples, said, yes, master, teach us about the Pure Land Dharma. And that's when the Buddha taught him about the Pure Land Dharma. But until then, no one knew. There's no such thing as Pure Land Dharma. Hồi đó chưa có cái pháp môn tịnh độ. So what did the Buddha say? Đức Phật trả lời sao? Tough luck. Ráng mà chịu. No? The Buddha is very kind. Đức Phật trả lời sao? Đức Phật trả lời, Ngài rất là từ bi. Ngài nói nữa, you wanna find shelter. Ông lớn tuổi rồi. Tìm cái nơi ẩn núp, tìm cái nơi nương tựa. You can find shelter in, tìm cái nơi nương tựa, nơi ẩn núp ở chỗ nào hả? Mai? Nếu con điêu đứng mà không thấy đường nào đi đó. You lost, you don't know where you go, you know what to do. Where can you find shelter? Tìm chỗ nào này mà nương tựa bây giờ? Anyone? He said, you can find shelter in the precepts. Đức Phật nói con tìm cái chỗ nương tựa nơi cái đạo đức, nơi cái giới luật. Okay? And that's all the Brahmins could learn at that time. Và như vậy, mấy người Bà La Môn mới bắt đầu nghiên cứu về cái giới luật của Phật giáo. That's why they started investigating, like the Christians later in this day and age started investigating Buddhism when they learned about the precept. Và họ bắt đầu học mấy cái giới luật. So far, so good. So you see, Buddhism. Going back to the Buddhism that the Pure Land Buddhism, trở về lại cái tịnh độ. Pure Land Buddhism was transmitted from China to the U.S. by Master HsuanHua, my late teacher. Nên cái tịnh độ mà Ngài Tuyên Hóa đem từ Trung Hoa cho qua xứ Mỹ này, okay, is a kind of Buddhism that is designed to bring people to the Pure Land. Cái tịnh độ này, cái tịnh độ pháp Ngài Tuyên Hóa tu này là mục tiêu để giúp những người đắc vãng sanh qua Tây phương cực lạc. This lifetime, kiếp này. Okay, if they're fortunate, nếu như họ có đủ phước.
it turns out I'm very sure, I really believe, thật ra thầy tin là Ngài Tiến Hóa trong tương lai sẽ được nhận ra là một cái vị tổ của Tịnh Độ Tông. He'll be later in the future be recognized as one of the patriarchs of the Pure Land school as well. Okay, trong tương lai thì tin rằng là Ngài Tiến Hóa sẽ được tôn làm vị tổ của Tịnh Độ Tông. Because the Pure Land Buddhism he brought to this country, tại vì cái Tịnh Độ Tông của Ngài Tiến Hóa đó đem lại cái xứ này đó, it's incredibly profound. Nó rất là sâu, and incredibly powerful, rất là có hữu hiệu. Okay, he taught things in Pure Land Buddhism that here and there that I started listening, pick things up. Tôi bắt đầu nghe nhiều cái pháp Ngài Tiến Hóa giảng, mình thấy là Ngài giảng Tịnh Độ Tông đó rời rạc tùm lum tà la hết, nhưng đều cái pháp Tịnh Độ Tông Ngài giảng nó rất là sâu. But the Pure Land Buddhism he taught is very profound. And what I like about it, thì rất thích tại sao như vậy. He doesn't dwell on theory, Ngài không dạy về cái lý thuyết nhiều. Because you can find it from the other patriarchs. Tại vì những cái lý thuyết đó, cái việc có thể kiếm từ sách người Hoa của những cái tổ sư người Hoa khác. It's all right there. Okay. He put an American spin on the Chinese Pure Land Buddhism. Ngài dạy cái Tịnh Độ Tông của người Trung Hoa mà theo cái tinh thần người Mỹ. In what way? What's Pure Land Buddhism? What's American Pure Land Buddhism? Cái đặc điểm của pháp người Mỹ là sao? Người Tàu, quý vị người Việt, quý vị Tịnh Độ Tông, quý vị là lo thì niệm Phật rồi này nọ, rồi hy vọng được vãng sanh thôi. So the Chinese, the Vietnamese, the Asians, they practice reciting Buddha's name Pure Land, hoping they attain rebirth. Okay. When I looked at his teachings, in his teachings, there are things he taught on how to attain rebirth this lifetime. Mà trong những cái lời dạy của Ngài về Tịnh Độ Tông đó, có những cách mà đắc vãng sanh kiếp này. Not based on hearsay, but there is a method behind it. Không phải là người ta chỉ mơ mộng viển vông như những cái vị mà tu nào là thầy xin lỗi nha, tôi có nói tôi niệm Phật đắc vãng sanh, cái đó là hy vọng chứ không phải là cái pháp môn. Còn cái này Ngài Tiến Hóa Ngài dạy là có cách để mà đắc vãng sanh kiếp này. And part of his Pure Land teaching, he's able to say, this you can attain rebirth this lifetime. Okay? Dễ sợ như vậy đó. Did anyone see that? Có ai thấy được cái đó? You Chinese people, have you seen it? Có ai đọc được cái chỗ đó không? Anyone? No? I am the only one, huh? Money. Okay, so that tells you that I'm bringing it up today because to show you his Pure Land Buddhism is so profound. It's very practical. Là cái pháp Tịnh Độ Ngài Tiến Hóa nó bao gồm cái pháp người Trung Hoa và nó có cái đặc sắc của người Mỹ bây giờ là cái kiếp này. Okay, and then his precepts, cái luật tông của Ngài. Right now, I'm sending one of our monks to Taiwan to learn about the Vinaya and the precepts. Hiện bây giờ thầy đã phái một cái người đệ tử, người tỳ kheo qua bên Đài Loan học về giới luật. Okay, he's there for one express purpose. Ông thầy đã qua đó để học một chuyện thôi. Okay, to learn the precept marks, học cái tướng của giới luật là ra sao. Tướng giới luật này là sao? What is the marks of the precepts? The precepts has two things. Precept schools has two things. Cái giới luật á, tông giới luật nó có hai cái thành phần. Thứ nhất là cái tướng. One is the mark. Xiang, 界相.
Okay, the mark is xiang. Okay, so you have the precept marks, meaning that the books describe what is the precepts are, những cái kinh điển sách vở mình mô tả những cái giới luật nó là gì, ngũ giới là gì, thập giới là gì, tỳ kheo giới là gì. So they describe about the bodhisattva precepts, they describe about the lay people's precepts and so on. Okay, so that's called precept marks, and how you practice it là làm sao mà tu cái đó. Đó là những cái there are ceremonies behind it, có những cái nghi thức mà khi mà tu giới ra sao. Okay, so that's what he's there to learn. Is it clear? I'm sure he's listening eventually, so that's why I want him to be clear about. Thầy biết cái thầy hiện giới này, thầy cuối cùng thầy, trước sau thầy cùng nghe cái phần ngày giảng ngày hôm nay, thầy muốn dùng cơ hội này để nhắn cho thầy biết cái công tác của thầy. He's there, you're there to learn about the precept marks, meaning the description, the language, and the ceremonies, the process. Thì cái đó là học cái nghi thức. Okay, you can learn from someone. Okay, but the second part you cannot learn. Cái thứ gì học không được. Okay, it's called precept substance. Cái thứ gì là cái thể, cái giới thể. Meaning that my late master, okay, had the precept substance. Ngài Thiên Hóa, ngài có cái giới thể. Okay, he taught us the practice of the precept substance. Ngài truyền lại cách tu của cái giới thể. He never spent enough time teaching us about the precept marks, và không bỏ thời giờ dài cho đệ tử của ngài cái giới tướng. That's why in order to complement and make it full, we need to go and learn the precept marks, because we have the precept substance already. Tại vì cái phái chúng ta là có cái giới thể rồi mà không có giới tướng, thành phải đi học cái giới tướng để về mà bổ túc nó cho đầy đủ cái tông, cái giới lục tông. That's why we need to complete it for the US Mahayana. And his Master Xianche is not the only monk. I'll be sending another dozen monks and nuns to Taiwan, hopefully. Okay, trong tương lai không phải riêng thầy thường hiền giới không, mà thầy có nhiều cái vị tăng ni khác sẽ qua Đài Loan học về cái giới tướng. Okay, we have the practice to the Dharma to cultivate the precept substance. Cái chúng ta có cái pháp để tu cái giới thể mà không có pháp để tu giới tướng, thành ra phải tu. That's why we need to complement it to complete it. Okay. And so in general, let me tell you, all the 5 schools of Master HsuanHua brought to this country, thầy nói tóm tắt cho quý vị nghe, 5 cái tông phái Ngài Tiên Hóa đem về cái xứ Mỹ này has both the marks and the substance. Ngài đem về đủ cái thể và cái tướng luôn. So for example, that's why he's by far one of the more advanced monks in the history of Buddhism. Thành ra ngài là cái trình độ ngài rất là cao. I think, as far as I know, only a few monks have surpassed his level in the history of Mahayana. Thì có một cái bài bên người truyền thống người Hoa, có một cái bài vị tăng mà họ trình độ có thể gọi là cao hơn Ngài Tiên Hóa thôi. Ngoài ra không bao nhiêu người cao hơn Ngài Tiên Hóa rồi. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Does the rebirth class available in China and Taiwan, or is it only in the US? It's available. The rebirth class is a Chinese Dharma. Cái bài vị vãng sanh, một cái pháp người Hoa. Okay, so it's available. Yes. But it's not used the way that we do it in America. Nhưng đều cái pháp bài vị vãng sanh đó bên chùa người Hoa với chùa người Việt với người Á Đông đó
khác của chùa mà cái bài vị vãng sanh của trình độ của đại thừa của xứ Mỹ này. It's different from ours. We use it differently. Okay, so that's part of the process of defining American Pure Land Buddhism. Cái đó là cái lý do, là cái đó là sự khác biệt của cái trình độ tông của xứ Mỹ này. It will be, in my opinion, will be better than Asian Pure Land Buddhism. Theo cái tư tưởng của thầy, các cách nhìn của thầy, cái trình độ tông về Mỹ này sẽ hơn trình độ tông bên người Trung Hoa, người Á Châu này. Okay, you see. In 40 years, you see, nội trong 40 năm rồi quý vị sẽ thấy là nó đầy đủ hơn người Trung Hoa, người Việt Nam. It's much more complete. Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì không? So that's the kind of theory behind it. Đó là cái lý thuyết thôi. So see, the Pure Land, the Buddhism that Master HsuanHua brought to this country is so vast. Okay, thành ra cái Phật giáo mà Ngài Tiến Hóa đem của xứ Mỹ này nó rất là cao, lý thuyết rất là thâm sâu. But what to me, what I value most, đối với thầy, cái mà thầy quý nhất, because you see, he told me to go learn Chinese. Lúc mà Ngài Tiến Hóa, Ngài sai thầy đi học tiếng Hoa. So I learned Chinese enough to be able to investigate the other patriarchs teaching. Thầy đi học tiếng Hoa để mà đủ học một số chữ để mà bắt đầu hiểu được cái lời dạy của những cái vị tổ sư người Tàu khác. I realized that some of these patriarchs' teachings are more advanced than Master HsuanHua's teachings. So thầy mới thấy cái lời dạy của những người vì một vài số tổ sư này họ cao hơn lời dạy của Ngài Tiến Hóa. Okay, so I realized that what makes him so special, thấy cái đặc biệt của Ngài Tiến Hóa is that he's not the Buddhism he teaches, cái Phật giáo Ngài Tiến Hóa truyền ra, it's a balance between the theory and the practice. Cái đặc biệt mà quý nhất của Ngài Tiến Hóa dạy là cái sự thăng bằng vừa lý thuyết mà vừa có cái pháp thực hành. Yes. So I'm asking, the other patriarchs teaching more profound Pure Land, is that because of the level of the audience is different? Like in the past, the people had higher level of cultivation than us right now? No. Yes and no. The main thing being that they taught higher level because of they are higher level of Master HsuanHua, not because of the audience. Câu hỏi là những cái người mà tổ sư khác mà dạy cao Ngài Tiến Hóa là tại vì họ cái học trò họ giỏi là sao? Tại nó không có. Cái lý do họ dạy cao là tại vì cái trình độ họ cao hơn trình độ Ngài Tiến Hóa. The higher Master HsuanHua, that's why the teaching is higher. Trình độ họ cao hơn, thành cái lời dạy họ tự động nó cao hơn. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? But it's hello. Đều cái mà quý Ngài Tiến Hóa là ngài có cái phương pháp tu luyện. What I value about his teaching is that there is a form of practice, not just theory, like crossing your legs. Có thành lập cái phương pháp huấn luyện tu luyện mà phải tu chứ không phải chỉ là học thôi. So the Mahayana that he transmitted is very balanced, both theory and practice. Cái đại thừa mà Ngài Tiến Hóa có đó, nó rất là có sự thăng bằng, vừa có lý thuyết, vừa có thực hành. That's the only way, by the way, only way to practice Buddhism. Đó là cái phương pháp duy nhất để mà tu Phật giáo. I know you come and you say I want to learn more about Buddhism. Okay, that's your interest. Nhưng ông này ông tới đây muốn học về cái Phật giáo. It's only a starting point.
Okay, it's about the theory and how to put that theory into practice. That's what Mahayana or Buddhism is about. Cái Phật giáo mà chúng ta tu đó là không phải lý thuyết không, mà cái lý thuyết này là học cái lý thuyết, đủ lý thuyết để mà biết áp dụng nó. That's his characteristics, by the way. That's the first time I noticed it in the patriarch's teaching. Đây là lần đầu tiên thầy để ý một cái vị tổ sư mà dạy như vậy. His emphasis, what he teaches is about, I want to teach you the depth is incredible. There's no way for you to understand it. Ngài nói cái chiều sâu về pháp ta dạy các con hiểu không nổi đâu. I tell you that right now. There's no way for you to comprehend at this lifetime. Kiếp này cái vị hiểu không nổi đâu. Okay? Even Pure Land Buddhism, kiếp này cái trình độ Ngài Thiên Hóa giảng, cái vị không thể nào hiểu nổi đâu. It's impossible for you to understand. Okay? But I would teach you a way to understand it to the best of your ability. Để Ngài chỉ chúng ta cái phương pháp luyện để mình có thể hiểu cao nhất mà mình có thể hiểu nổi. And it takes practice, cái đó cần phải tu, cần phải luyện. And if you cross, ví dụ, for example, you cross your legs, okay, là cái việc thiền hay là niệm Phật mà xếp bằng, you recite Buddha's name, you meditate, and you cross your legs, and you get in full lotus. Then you'll be able to comprehend more of the Pure Land Dharma, or the Chan Dharma, or the Tantric Dharma than you wouldn't otherwise. Nếu như quý vị biết xếp bằng, mà quý vị mà tu thiền hoặc là niệm Phật hoặc là niệm thần chú, thì cái trình độ quý vị sẽ đạt cao hơn là nếu như quý vị không ngồi kiết giặc. It's very practical, right there. You cross your legs, get into full lotus. Your level of accomplishment and comprehension of the sutras, of the chan, of the tantras will be higher than otherwise. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Cái khác biệt giữa ngũ tông bên người Trung Hoa với Tây Tạng là sao? Anyone knows? Và ai nghiên cứu về Tây Tạng giúp thầy một tay. No one? Tibetan. What's the difference between the Chinese Buddhism and Tibetan Buddhism? Our Mahayana Buddhism, Chinese Buddhism, and Tibetan Buddhism. I don't know, because I don't know about Tibetan Buddhism. Thầy không biết nhiều về cái Tây Tạng, Phật giáo Tây Tạng. I can tell you that I admire the system they have. Cái thầy phục á, họ có một cái hệ thống rất là rộng. It's very, very, very big organization, or organized religion. Cái tôn giáo họ mà tổ chức được như vậy, chuyện không phải dễ làm. It's very difficult to do. Very, very difficult. Okay? Because it's like the whole country is practicing Buddhism. Giống như là cả nước họ, cả tổ quốc họ tu theo Phật giáo nữa. Okay? They're very devout. Like I also admire the Thai Buddhism. They phục cái Phật giáo người Thái cũng vậy. It's a national, has a national reach. Cả cái quốc gia họ tu như vậy đó. It's remarkable. Okay. Now, when I practice, my goal is slightly different from Tibetan Buddhism. Thì lúc mà thầy tu đó, cái mục tiêu thầy nó khác cái mục tiêu bên Tây Tạng một tí. It seems to me, đối với thầy đó, they seem to be intent on, at least the branch of Dalai Lama, nhất là cái nhóm mà theo ngài Dalai Lama, they seem to be intent upon getting a better reincarnation. Okay, thì họ là pháp họ là tu để mà họ đắc được cái kiếp sau, họ được thăng lên, họ tiến bộ lên. They have a better body next time, much better body. Okay, to me it's too slow. Đối với thầy nó hơi chậm một tí.
To me, it's just too slow, just horribly slow for me. Number one, if I'm short, I want to be enlightened this lifetime. I don't want to wait till next lifetime. Thứ nhất, nếu mà thầy mà có sức, thầy muốn biết, I want to learn a Dharma that enables me to become enlightened right now. I don't want to wait. I don't want to wait till 120 years. Thầy muốn học cái pháp, nếu mà thầy có sức, thầy có thể đắc giác ngộ ngay bây giờ. Agree? That's my approach. My personal preference, I want to be enlightened right now. Don't bother me with next lifetime, okay? I'm not interested. Okay? And if, on the other hand, what about my parents? What about my children? What about my nephews, my nieces, where they don't have a chance to become enlightened this lifetime? Nếu như mà ngược lại, những cái người khác, người thân yêu của thầy, mà họ không đủ sức mà được đắc giác ngộ kiếp này thì làm sao? What to do? Then I want them to be enlightened next lifetime. Thầy muốn họ đắc giác ngộ kiếp sau. That's it. That's my personal preference. Cái nguyện vọng thầy như vậy thôi. Next lifetime, that's it. I want no more. That's my approach. It's my personal preference. Tính thầy như vậy thôi. And because of that, I look at Tibetan Buddhism, it doesn't have what I'm looking for. Vì như vậy thầy cái cách nhìn của thầy như vậy, cái nguyện vọng thầy như vậy, thầy thấy cái Phật giáo bên Tây Tạng đó không có những cái mà thầy đang mong cầu. That's why I don't investigate it. That's one reason why I don't investigate them. Bởi vì thầy không bỏ thời gian nghiên cứu họ. I started by looking into the Dalai Lama's teaching. Thầy bắt đầu nghiên cứu những cái sách của ngài Tiến Hóa, ngài Dalai Lama soạn ra, and I didn't like it that much. Thầy không thích. Okay, and the more I practice, the more I realize that they don't have what I'm looking for. That's why I don't know much about them. And thầy càng ngày càng tu, thấy họ không có thỏa đáp những cái nhu cầu, những cái nguyện vọng của thầy, cái ao ước của thầy. Thành thầy càng ngày càng không có nghiên cứu họ. Thành thật nói, thầy không biết đủ để mà dám so sánh. Therefore, my answer is I don't know enough to be able to give you fair comparison. Just give you my personal glimpse of the Dharma. I'm not impressed. Đối với thầy thì thầy không thấy gì mà hay ho để mà thầy chạy theo đó. I'm very Americanized. You gotta have give me something before I pursue you. Đối với thầy rất là giản dị. Thì quý vị có gì xứng đáng thầy mới chạy theo. Quý vị không có gì xứng đáng thầy không chạy theo đâu. You have nothing I want, I'm going to pursue you. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes? Allison? Okay. So, in conclusion, we are very fortunate. Thầy xin kết thúc và nói là chúng ta rất là may mắn. I feel that the Buddhism we're practicing is very complete. Đối với thầy, cái pháp chúng ta tu đó nó rất đầy đủ, rất là vẹn toàn. It has both theory and practice. Nó vừa có cái lý thuyết, vừa có cái phương pháp tu luyện. Do you know the practice is not available in books. The theory is available, but not the practice. Quý vị biết không? Cái lý thuyết á, đọc sách được, mà cái phương pháp tu luyện á, quý vị tìm sách không ra đâu. It's not available in books. It's transmitted from teacher to teacher. Nó được truyền từ ông thầy này tới ông thầy khác. Chứ không có biên xuống sách. It's not written down. And my teacher, my late teacher, has so many accomplished students that can be considered to be at the patriarch levels. Okay, biết bao nhiêu người đệ tử ngài Tiến Hóa là xứng đáng làm tổ sư. Ngài giỏi như vậy. That's how advanced his methods are. Những phương pháp tu luyện ngài nó cao minh đến độ như vậy đó. There can be patriarchs in Pure Land. Các vị đó có thể làm tổ sư bên Tịnh Độ. There could be patriarchs in Chan, of course, và họ có thể làm tổ sư bên Thiền Tông. There could be patriarchs in Tantras, in secret schools. Các tổ sư bên dòng Mật Tông nữa.
Very few lamas I know of can be considered as a patriarch in the Chinese Tantra school. Rất nhiều người Lama, Lạt Ma mà bên Tây Tạng đó, đối với thầy chưa đủ trình độ để mà làm một vị tổ sư bên cái dòng mật tông của người Trung Hoa. That's how advanced his Dharma is. Cái pháp Ngài Trung Hoa nó sâu như vậy. Okay? And yet they don't brag about it. Mặc dù như vậy, họ không có khoe khoang, không có phô trương. Nhất là cái mật tông Ngài Tiến Hóa không có khoe. That's in particular his Tantra Dharma is very low key. And yet is one of the more advanced. Mặc dù rất là cao minh nhưng đều rất là khiêm tốn. Okay, so how does it pertain to you? Đố ông này là sao? Okay, you can start by I strongly urge you to read up on Master HsuanHua's teachings. That's the basis of our theory of practice. Thầy khuyên quý vị có thì giờ thì nên nghe những cái lời giảng của Ngài Tiến Hóa. Anything. If you're interested, my students will be glad to give you some MP3 files of his teachings and just listen. That's the first thing you do. And người nào mà muốn thích đó thì thầy khuyên là nên nghe những cái băng của Ngài Tiến Hóa giảng. Tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Hoa. At best you can listen in Chinese. If not, listen in English. If not, listen in Vietnamese. And theo thứ tự. Nếu mà nghe bằng tiếng Tàu. Mà nếu nghe tiếng Tàu không có hiểu thì nghe bằng tiếng Anh. Nghe tiếng Anh mà không được thì nghe tiếng Việt. Because by far his Chinese is the most accurate. And then next comes English and then comes Vietnamese. And đối với thầy cái bản Hoa là chính xác nhất, xong bản tiếng Anh, xong bản tiếng Việt. Okay? Any questions? And you listen to it and then you ask questions. Quý vị nghe có thắc mắc hỏi, and you can come and ask any question anytime. Quý vị tới có thể hỏi câu hỏi bất cứ lúc nào cũng được. Okay? And then you see in the context, you see what you guys don't realize, quý vị để ý đó, the fact you're sitting there for the last hour, the last 65 minutes. Quý vị đã ngồi 65 phút rồi. 65 minutes. And it's supposed to be hurting. My legs are hurting. Chân thầy nó đau. I'm not used to sitting so long on Sunday morning. Sáng Chủ nhật mà ngồi hơi lâu một tí. Because we still have 2 more hours to go this afternoon. Tại chiều nay còn ngồi thêm 2 tiếng đồng hồ nữa. Right? Yes? Without moving. Mà không được nhúc nhích. Yes? What do you call that? Cái đó là cái gì? It's practice. Nên quý vị thấy cái pháp mình tu là cái đó rõ ràng mình ngồi nghe giảng kinh là đang luyện. Because when you sit there and listen to the Dharma, tại vì quý vị đang ngồi nghe pháp, what you're supposed to do is not change seat. Quý vị ngồi đó không được nhúc nhích và không được đổi ghế. See? It takes a few years before you can do that. Thường vài năm mới làm như được. The first 2 years is like you wiggle like a worm. Okay? 2 năm đầu thì nhúc như vừa dòi vậy đó. Okay. After 2 years, then people were 2 năm sau bắt đầu sung sướng. Okay, it takes that long. So you see, our approach is also very balanced. The theory and practice concurrently. Thành cái vì thế cái phương pháp chúng ta tu vừa lý thuyết vừa tu cùng một lúc luôn. That's his approach. Đó là pháp Ngài Tiến Hóa. Eat lunch? Oh, yeah, I'm hungry too. Okay, let's take a break and do the lunch ceremony. Come back in 5 minutes. We do the lunch ceremony quickly and go to lunch. How is that? Em bé nó đói bụng rồi, thành ra mình nghỉ 5 phút, xong đi làm cúng ngò, xong mình đi ăn trưa. Okay, thank you.